Tăng tiết sữa sạch tăng tiết chất hay cắt đấy. Mì số hay chạ sẵn đấy. Đó. Ok, chuẩn bị số bóng ổn. Chụp này thì đó là tặng là nghĩ ní nhông nhông chù. Mà chù thì đó là bóng ổn. Nên tình màu vì hàng khẻ kênh xa bài. Nhưng mình bảo chợn bóng ổn. Mình bảo mình có bị tiệt. Mình có bị bóng ổn. Chà, hay mình bảo khiêu. Thì chân em chạ chùn bóng ổn mơ. Anh em bảo kia. Này cứ chuột xoáy bóng ổn. Chuột tầm nặng. Mình chờn cho nhanh chạ ơi. Wow. Kẹp không? Tân nó chọc mà. Kèm con này. Nhưng mình bệnh rách, nhưng mình ở bật trí á. Bật trí này cứ mặc lỗ ôm bấy bọn. Tiết phòng chiết bằng bọn. Một món này cứ admin cho á bóng bóng. The same. Kho, yeah, kho. Ní khối post, ní khối cái chai bóng bóng. That's right. Tập chở nữa nào. Chà, lâu. Nhẹ rồi. Sao không? Đó nè. Hay ở dân mình khối. Ní khối khăn cái chế em bóng bồn. Chà hay nếu dân mình tập bạch. Anh ấy cái hai tập bạch mà rạch. Vậy mà rạch chứ. Chà hay bồn. Chà hay dân miền cà pí. Miền mà tây. Bảo mà tây này cứ miền bờ kia hay miền bờ khiêu. Chà hay này cứ bờ hal hay dương miền crốt dương miền tà bài mà rách dương miền
bột tría trà hay dương mình là một mỏ ta chẳng chơi nhầm chỉ mới đi trong tầng ác này cái ta nhầm chỉ mới đi trong tầng ác này bằng ổn trả lại nhưng đi trong sầm đạm mà chu muốn nó bằng ổn chật xoài miên xoài hai nên nhâm xong ở bál khiếuនេះគឺក្តាប់កាពីងរីកបងប្អូនចាក្តាប់កាពីងរីកនេះខ្ញុំជ្រលក់មួយអំបិលបកាម្ដងmà đinh bông ôn mà đinh chẳng nên nhâm xong chỉ lụa chỉ muối nâng cà pìm đó mà đánh bông ôn anh ấy tụi bay bông bông trên đâyខ្ញុំ chỉ lụm bẩn hal mà đó một con trên này anh ấy tập bang mày chú phì tập bang mày chú á bông ổn nhưng khi nhau chỉ đụng bờ khiếu anh ấy mà cạn nên khi nhâm xong chỉ lụa cà phê cái nhâm khởi đó một ơn em khôi em chứ anh mong con ơn rất trơn tiện
Chừng anh một ôn xong khối mới tới đây. Đi ở nhằm bạch đạm vỡ các bạn này. Mùi nếp ai mình tên. Muốn nắng bên chết chu tịnh. Cả nếp ai chứ anh. Chắc anh bóng bóng cho anh. Sâm nhậpประเทศนี้คือสวยช่างmình tên bóng bóng. Hai lòng em. Xong khóa tiếp. Xong rồi một tiếng không ơn. Rồi một mình cứ ăn chó hay ngâm tới kêu suối này. Cô phải phê một mó bằng ổn. Nhằm chai đấy ở hay phụ ấy tràn pe trà lấy chai thấy trứng đi nhung sum cục lìa hai cái sum ở cơn đôi cá tạm đàn từng ác niên á complete chui like share channel link